Xin chân thành cảm ơn cô và ban giám hiệu nhà trường đã tạo điều kiện để Đỗ Gia Coffee có mặt tại buổi chia sẻ ngày hôm nay để chia sẻ kiến thức của công ty, kiến thức pha chế đến với các bạn sinh viên, và mong rằng trong thời gian tới thì sẽ có nhiều buổi như thế này nữa. Dạ vâng, thay mặt cho trường cũng như là khoa khách sạn du lịch nhà hàng của cao đẳng FPT Polytechnic thì chúng em cũng xin được gửi lời cảm ơn chân thành cũng như là nhiều tình cảm nhất để dành tặng tới cho anh Hoài Sơn cũng như là các anh chị của bên Đỗ Gia ngày hôm nay đã mang đến những câu chuyện cực kỳ thực tế, cực kỳ là ý nghĩa để dành cho các bạn sinh viên của chuyên ngành quản trị khách sạn. Và chúng em cũng rất hy vọng và mong muốn rằng là thời gian tới thì các bạn sinh viên sẽ có thật nhiều các cơ hội trải nghiệm tại Đỗ Gia. Và một lần nữa thì xin chúc cho thương hiệu Đỗ Gia sẽ ngày càng lớn mạnh và phủ sóng trên khắp đất nước Việt Nam. Xin cảm ơn ạ.